On, for, whom, to, under, over, with, vân vân. Vai trò gắn kết sử dụng để thể hiện mối liên hệ giữa các thành phần trong câu. Đó. Và giới từ thường được dùng để chỉ thời gian này, vị trí này, nguồn gốc và có vai trò gắn kết các từ này, cụm từ và làm rõ ngữ cảnh của câu văn. Và trong tiếng Anh thì theo sau giới từ có thể là đại từ này, hay là cụm danh từ, hoặc là động từ verb in. Ok. Alright, rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhìn vào hình thức của giới từ trong tiếng Anh nhé. Đầu tiên này là single prepositions hay là giới từ đơn, thì chúng ta sẽ có những ví dụ như là in, at, on, for, whom, to, under, over, with, vân vân. Đó. Double preposition là giới từ đôi này, lấy ví dụ như là into, onto, upon, without, within, underneath, throughout, from, among, vân vân. Đó, đơn giản là ghép những cái giới từ đơn lại với nhau thành một cái giới từ đôi hoàn chỉnh. Đó, into, onto, vân vân. Alright, ngoài ra chúng ta cũng sẽ có compound preposition hay là giới từ ghép. Lấy ví dụ như là about, among, across, amidst, above,
against, before, behind, beside, beyond, beneath, between, below, etc. Alright, thì đây là 3 loại hình thức của giới từ phổ biến nhất trong tiếng Anh. Tuy nhiên, ngoài ra thì chúng ta cũng sẽ có một số loại khác như là participle preposition hay là giới từ phân từ. Cụ thể như là according to này, during này, owing to này, notwithstanding, considering, concerning, regarding, accepting, except. Đó, thì according to nghĩa là theo một ai đấy hay theo một thứ gì đấy này. Owing to là nhờ vào. Notwithstanding là mặc dù vậy. Rồi concerning, regarding nghĩa là liên quan đến một thứ gì đấy hay một ai đấy, một sự việc gì này cũng được. Đó. Accepting, except nghĩa là ngoại trừ. Alright, và ngoài ra trong tiếng Anh thì chúng ta cũng sẽ có rất là nhiều các cụm giới từ hay còn gọi là phrase prepositions như là because of, bởi vì này, by means of, nhờ một thứ gì đấy hay nhờ một phương tiện nào đó, in spite of, mặc dù này, in opposition to nghĩa là trái ngược với thứ gì, on account of, bởi vì, in the place of, thay thế cho này, in the event of, trong trường hợp như thế nào đấy, with a view to, on behalf of, in view of, so with reference to, vân vân. Đó, thì tất cả những cái cụm giới từ phrase prepositions này nó sẽ mang tính khá là formal, khá là trang trọng. Vì thế nên là chúng ta sẽ thường sử dụng trong IELTS writing mọi người nhé. Đó, vậy thì vừa rồi là 5 hình thức phổ biến nhất của giới từ trong tiếng Anh.
giới từ đơn này, giới từ đôi này, giới từ ghép này, rồi giới từ phân từ, cụm giới từ thì chúng ta hãy nốt lại nha. Giới từ trong tiếng Anh dựa vào chức năng của nó sẽ có một số những cái loại chính như sau. Đầu tiên là prepositions of direction, nghĩa là giới từ chỉ phương hướng này. Một số ví dụ thường gặp đó chính là to này, là chỉ hướng tiếp cận tới người, vật, địa điểm này. Rồi into sẽ là tiếp cận vào bên trong vật hay địa điểm đó, into nhá. Onto là tiếp cận và tiếp xúc trên bề mặt ở phía ngoài cùng của vật hay là địa điểm. From là chỉ nguồn gốc xuất xứ này. Across là ngang qua này. Along là dọc theo. Rồi round, around, about nghĩa là xung quanh. Bao quanh. Đó. Lấy ví dụ như sau. I'm walking to my office. Tôi đang đi bộ tới văn phòng của mình. Ok. Rồi, the dog led the blind man across the road. Nghĩa là chú chó dẫn người đàn ông mù qua đường. Across the road. Ok. Rồi, loại tiếp theo đó chính là giới từ chỉ thời gian hay là prepositions of time. So for example, at này là vào lúc, thường đi vào mấy giờ, at what time for example. Rồi on này thường đi với ngày, đó, on Monday, on Tuesday, on Wednesday, vân vân. In này nghĩa là vào, thường đi với tháng, năm, mùa hay là thế kỷ, ví dụ như là in the summer, in the winter, in 2023, rồi in 2010, vân vân. Before là trước này, after là sau, during là trong khoảng này, thì during sẽ thường đi với danh từ chỉ thời gian, ví dụ như là during this weekend, trong khoảng thời gian cuối tuần này chẳng hạn. Ok,
Within là trong vòng. Đó, thường cũng sẽ đi với danh từ chỉ thời gian như là you must finish this project within this week, nghĩa là bạn cần phải hoàn thành cái dự án này trong tuần này. Đó, within this week for example. Since là từ khi này, about là khoảng này, và till, until là cho đến khi. Alright? Now let's look at the examples. Our office is closed on the weekend. Đó, văn phòng của chúng tôi đóng cửa vào during the summer. Anh ấy làm việc bán thời gian trong mùa hè, trong khoảng cái mùa hè đó thì chúng ta sẽ nói là during the summer, ok? He works part-time during the summer. Đó, và một số những ví dụ khác như là I have played the piano since I was 10 chẳng hạn. Tôi đã chơi piano từ khi tôi 10 tuổi. He is finished with his project, nghĩa là bạn cần phải đợi cho tới khi anh ấy xong cái dự án của anh ấy đã. Alright. Rồi, một loại giới từ tiếp theo đó chính là prepositions of place hay là giới từ chỉ nơi chốn. Rồi, và một số những giới từ nơi chốn thường gặp như là at này, là tại này. Và cái từ at này sẽ dùng cho những cái nơi chốn nhỏ như là trường học hay là sân bay ví dụ. Còn in này nghĩa là trong và sẽ chỉ ở bên trong này, ở những nơi chốn lớn như là thành phố hay là tỉnh hay là quốc gia hay châu lục, như là in Hà Nội này, in New York City, in Vietnam, in
Asia. Ok. Above, over là trên, đó, ở trên một thứ gì đó. On này, ở trên nhưng chỉ tiếp xúc bề mặt. Between là ở giữa. Inside là ở bên trong, phía bên trong. Inside the building, for example. Next to là ngay bên cạnh này. Under là bên dưới. Đó. So let's look at the examples. The dog is trying to jump over the fence. Nghĩa là chú chó đang cố nhảy qua hàng rào. Over là qua, mọi người nhé. Rồi, you can park your motorbike next to the garage. Nghĩa là bạn có thể đỗ xe máy cạnh garage. Đó, you can park your motorbike next to the garage. Rồi, và Miss sẽ lấy một ví dụ để chúng ta có thể phân biệt hai cái giới từ dễ nhầm là at hay là in này nhá. So for example, I arrived at an airport in New York in New York City last Monday. Tôi đã tới một cái sân bay, đó, một nơi trốn nhỏ, at an airport ở thành phố New York in New York City last Monday. Ok. Rồi, chúng ta chú ý rất là kỹ về hai cái giới từ mà dễ nhầm đó nha. Chắc chắn là hai cái to này thì chúng ta sẽ có những giới từ chỉ nguyên nhân, preposition of reason như là to này, for hay là so as to, in order to. Thì chắc chắn là hai cái cụm giới từ ở đây nó sẽ mang tính formal, trang trọng hơn một xíu so với to hay là for nha. So for example, we went to the party early so as to get good seats. Đó, chúng tôi đến bữa tiệc sớm để có được chỗ ngồi tốt, so as to. Ok. Rồi prepositions of manner nghĩa là giới từ chỉ cách thức, cụ thể như with này, với này, without, không có, không cần. Đó, by là bằng cách này, instead of là thay vì. So for example, I would rather travel by train than by plane. Đó, tôi thích đi du lịch bằng tàu hỏa hơn là bằng máy bay. Đó, thì chúng ta hãy chú ý một cái cấu trúc rất là hay giúp Miss Mia, đấy là I would rather do something than something. Hoặc lấy một ví dụ khác với giới từ without đi nha. So, you'd better not drive without your driver's license. Đó, có nghĩa là bạn không nên lái xe nếu như mà không có bằng lái xe của bạn. Đó, you'd better not drive without your driver's license. Alright, đó, thì đó là một số những phân loại tính từ chính dựa vào chức năng của chúng trong tiếng Anh. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tiếp theo, đó chính là vị trí của giới từ trong tiếng Anh thì sẽ như thế nào. Rồi, đầu tiên nhá, thì chúng ta sẽ có thấy cấu trúc là be cộng với preposition cộng noun, tức là giới từ có thể đứng giữa động từ to be, đó có bằng lái xe của bạn. Đó. Đó, you'd better not drive without your driver's license. Alright, đó, thì đó là một số những phân loại tính từ chính dựa vào chức năng của chúng trong tiếng Anh. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tiếp theo, đó chính là vị trí của giới từ trong tiếng Anh thì sẽ như thế nào. Rồi, đầu tiên nhá, thì chúng ta sẽ có thấy cấu trúc là be cộng với preposition cộng noun, tức là giới từ có thể đứng giữa động từ to be và một danh từ nha. Lấy ví dụ như sau. The book is on the bookshelf. Quyển sách ở trên kệ. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là giới từ on đã nằm giữa động từ to be, chia là is này và một cái danh từ đấy là the bookshelf, right? The book is on the bookshelf. Okay. Một ví dụ khác này. I am in agreement with you that she should be given more responsibilities.
Tôi đồng ý với bạn rằng cô ấy nên được giao nhiều trách nhiệm hơn. Đó, thì chúng ta có thể thấy là cái giới từ in trong trường hợp này nó đã nằm giữa động từ to be, chia là am này, và một danh từ đấy là agreement. I am in agreement that. Alright. Và đây là một cái cách nói formal hơn cho một cụm từ khác, đó chính là I agree with you. Alright, another example. Last admissions to the park are at 4 p.m. Alright, another example. Last admissions to the park are at 4 p.m. Đó, rồi nhận khách cuối cùng của công viên là lúc 4 giờ chiều. Thì chúng ta có thể thấy ở đây giới từ at, giới từ chỉ thời gian at ở đây nó đã nằm giữa động từ to be, chia là are này, và một danh từ đó chính là 4 p.m. Đúng không nào? Are at 4 p.m. Rồi, và đó là vị trí phổ biến đầu tiên của giới từ preposition trong tiếng Anh, đó chính là nằm giữa động từ to be và một danh từ hay là một cụm danh từ. Alright, vị trí phổ biến tiếng Anh. Đó chính là nằm giữa động từ to be và một tiếng Anh, đó chính là đứng đằng sau động từ, hoặc là cũng có thể bị ngăn tách với động từ bằng một từ khác. Rồi, sau đây thì Miss Mel sẽ cho các bạn một cái bảng để mọi người thấy là các động từ sẽ đi kèm với giới từ thường gặp như thế nào. So for example, những từ như là care này, complain, hear, know, learn, say something, talk, think, warn, wonder, worry, write thường sẽ đi với giới từ about mọi người nhé. Ví dụ như là care about nghĩa là quan tâm đến một ai đấy, một thứ gì đấy này. Complain about, phàn nàn về. Hear about, nghe về. Know about, biết về này. Learn about là học về. Say something, talk này. Warn about, cảnh báo một ai đấy về thứ gì vân vân. Tiếp theo, những động từ như là aim, fire, laugh, look, point, shout, yell sẽ thường đi với giới từ at, cụ thể là at somebody. Đó, aim at somebody hay là aim at something nghĩa là nhắm vào một ai đấy hay là một thứ gì đó. Rồi laugh at somebody nghĩa là cười nhạo một ai đó. Look at somebody something, point at somebody something chỉ vào một ai đấy hay là một thứ gì đó. Shout or yell at somebody nghĩa là mắng một ai đấy. Rồi tiếp theo đó chính là các từ như là choose là lựa chọn này, decide là quyết định, rồi differentiate hay là distinguish nghĩa là phân biệt thì sẽ đi với giới từ between. Đó, cộng với hai danh từ, hai chủ thể mà chúng ta đang so sánh ở đằng sau. Đó, lựa chọn giữa hai thứ gì đấy, choose between này, quyết định giữa hai lựa chọn nào đó, decide between, rồi phân biệt giữa hai cái gì, differentiate or distinguish between something. Okay. Alright, và cuối cùng thì chúng ta sẽ có một số những động từ như là aim này, apologize, xin lỗi, apply, ứng tuyển này, forgive, tha thứ, hope, long, mong chờ, mong ước này, prepare, chuẩn bị, search, tìm này, wait, watch, wish thường sẽ đi với giới từ for, mọi người nhớ, for something. So for example, aim for something nghĩa là đặt mục tiêu đạt được một thứ gì đấy. Rồi apologize for something, xin lỗi về thứ gì. Apply for something, ứng tuyển tới một cái vị trí nào đó. Forgive somebody for something, hope or long for something, rồi prepare for something, vân vân. Đó, vậy thì chúng ta hãy chú ý sử dụng thật là chính xác các giới từ đi với các động từ tương ứng để sao cho cái nghĩa câu của chúng ta nó rõ ràng và nó chính xác nhất nhá. Cụ thể nếu như mà chúng ta chỉ cần thay đổi giới từ mà đi với động từ thôi là cái nghĩa câu nó cũng thay đổi rồi. Ví dụ như là từ aim chẳng hạn. Đó, nếu như mà chúng ta sử dụng aim at nghĩa là nhắm tới một ai đấy, nhắm tới một thứ gì. Còn aim for thì nó sẽ mang nghĩa nhiều hơn là đặt mục tiêu để đạt được một cái gì đấy. Đó, ok. Rồi, tiếp theo này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thêm một số những động từ khác mà đi với các giới từ phổ biến như là earn, prevent hay là stop thì sẽ đi với giới từ from mọi người nhé. Ví dụ như là prevent something from happening hay là stop somebody from doing something chẳng hạn, nghĩa là ngăn chặn không cho thứ gì đó xảy ra hay là không cho ai đấy làm gì. Alright, assure hay là convince thì sẽ đi với giới từ of này.
assure somebody or convince somebody of something, nghĩa là đảm bảo với một ai đấy về một thứ gì đấy, hay là thuyết phục một ai đó về một thứ gì. Đó, convince somebody of something. Concentrate này, count, depend, insist, rely sẽ đi với giới từ on. Cụ thể concentrate on something nghĩa là tập trung vào một thứ gì. Count on hay là depend on nghĩa là phụ thuộc vào ai đấy hay thứ gì. Insist on là nài nỉ. Đó, rely on là tin tưởng hay là nhờ vào ai một thứ gì đó. Alright, apologize, explain, present, speak, talk hay là write sẽ đi với giới từ with mọi người nhé. Deal with something cũng có thể đứng sau danh từ. Response something cũng là lý do. Nghĩa là somebody or it's been a great one. Exactly. With on nghĩa là phụ thuộc vào ai đấy hay thứ gì. Insist on là nài nỉ. Đó. Một số những cái ví dụ cụ thể như sau nhé. I live in Nha Trang. Tôi sống ở. Rồi thông tin information sẽ đi với giới từ trách nhiệm thì sẽ cộng experience này. Theo nhá, chúng ta to have adverse impact on somebody or something, rồi là cái nghĩa câu nó cũng thay đổi rồi. Ví dụ như là từ aim chẳng hạn. Đó, nếu như mà chúng ta sử dụng aim at nghĩa là nhắm tới một ai đấy, nhắm tới một thứ gì. Còn aim for thì nó sẽ mang nghĩa nhiều hơn là đặt mục tiêu để đạt được một cái gì đấy. Đó, ok. Để đạt được một cái gì đấy. Đó. Okay. Somebody for excuse, explanation, ideas, in return, need, reasons, reputation, responsibility sẽ cộng với giới từ for mọi người nhé. Excuse for something nghĩa là lý do cho một thứ gì đó. Explanation for something giải thích cho này. Ideas for something ý tưởng cho. In return for something nghĩa là đổi lại được một thứ gì đấy. Need for something cần thứ gì này. Reasons for something cũng là lý do này. Rồi reputation for something nghĩa là danh tiếng vì một thứ gì đó. Reputation for something. Rồi responsibility for something nghĩa là trách nhiệm về một thứ gì đấy. Alright, next chúng ta sẽ cùng nhìn vào những cái danh từ ở hàng thứ 3 này là những danh từ thường là chỉ xu hướng. Đó, sẽ được sử dụng rất nhiều trong IELTS Training Task 1 này. Change, decrease, drop, experience, fall, increase, and rise. Đó, increase, rise nghĩa là sự tăng lên này. Fall, drop, decrease nghĩa là sự giảm đi. Change là sự thay đổi này. Experience là một cái trải nghiệm nào đấy. Thì sẽ cộng với giới từ là in. Đó, a change in something, a decrease in something, a fall, increase, or a rise in something. Đó, lấy ví dụ như là there has been an increase in obesity rate in Vietnam lately. Nghĩa là gần đây đã có một cái sự tăng lên trong cái tỷ lệ béo phì ở Việt Nam. Đó, an increase in or a decrease in. Okay. Tiếp theo này, các danh từ như là experience này, kinh nghiệm này, knowledge or understanding là hiểu biết thì sẽ cộng với giới từ of mọi người nhé. Knowledge of something, understanding of something. Effects này, impact or influence nghĩa là ảnh hưởng. Đó, cả ba từ này nó đều đồng nghĩa mọi người nhé. Thì sẽ cộng với giới từ on. Đó, an impact on, an influence on gì đó. In association or experience sẽ cộng với giới từ with. In association with somebody or something nghĩa là liên quan đến một ai đấy hay là một thứ gì đấy. Experience with somebody or something nghĩa là kinh nghiệm, trải nghiệm với một ai đấy hay một thứ gì đó. Okay. Rồi, tiếp theo nhé, chúng ta cũng sẽ có một số những cái ví dụ như sau này. Climate change is likely to have adverse impact on human health. Đó, chúng ta có thể thấy là to have adverse impact on somebody, đến sức khỏe con người. Ok. Rồi, tiếp theo này. There has been a gradual change in climate over the last few years. Đó, a gradual change in climate
over the last few years, nghĩa là khí hậu đã có sự thay đổi dần dần trong vài năm qua. A change in something. Alright, và gradual nghĩa là dần dần. Đó, và đồng thời chúng ta hãy cũng để ý một xíu là những cái cách diễn đạt như thế này. To have adverse impact on somebody or something. Rồi a gradual change in something là những cách diễn đạt rất là phổ biến trong IELTS Writing Task 1 và Task 2. Đó, nên là chúng ta hãy review thật là kỹ hai cái bảng động từ và bảng danh từ thường được đi với những giới từ nào để tránh bị nhầm lẫn khi mà chúng ta viết hay là nói trong tiếng Anh nhé. Alright, rồi, và đấy cũng chính là cái phần lý thuyết cuối cùng trong buổi preposition giới từ ngày hôm nay. Thì bây giờ chúng ta sẽ move on tới phần luyện tập nha. Rồi, exercise number 1, chúng ta sẽ cần phải chọn Our family live in an old wooden house, something shutters. Ok, rồi chúng ta sẽ sử dụng a, for, on hay là with nhỉ? Rồi, Miss Ben sẽ giải thích một xíu về cái câu này để chúng ta có thể lựa chọn đáp án dễ dàng hơn nhé. Gia đình của tôi sống trong một cái căn nhà gỗ nó rất là cổ và có những cái tấm chắn sáng. Đó, shutters là những cái tấm chắn sáng, màn sập người nhé. So what is your answer for number 1? Exactly, with shutters. An old wooden house with shutters. Okay. Number 2, our main meal of, for, on, or with the day usually includes rice and vegetables. Alright, so what is your answer for number 2? Exactly. Our main meal of the day usually includes rice and vegetables. Nghĩa là cái bữa ăn chính của ngày của chúng tôi thường bao gồm cơm và rau xanh. Đó. Number 3, at a wedding reception in Britain, all the guests usually get a piece something, the cake. Alright. Okay, so what is the answer? Perfect. All the guests usually get a piece of the cake. Đó. Và câu này có nghĩa là ở tiệc cưới ở Anh thì tất cả các khách mời sẽ có được một miếng bánh. Đó, a piece of something. Okay, a piece of the cake. Alright, number 4. In my country, there are special universities, something, talented sportsmen and women. Rồi, ở đất nước của tôi thì sẽ có những cái trường đại học đặc biệt dành cho những người chơi thể thao. So what is the answer? Exactly. You need a large amount money if you want to travel around the world. A large amount of. Yes, you need a large amount of money if you want to travel around the world. Bạn cần một khoản tiền lớn để có thể du lịch vòng quanh thế giới. A large amount of something. Okay? Number 6, the house, the corner is for sale. Hoặc là the house, something, the corner thì người đàn ông và người phụ nữ. Đó, và câu này có nghĩa là ở tiệc cưới ở Anh thì tất cả các khách mời sẽ có được một miếng bánh. Đó, a piece of something. Okay, a piece of the cake. Alright, number 4. In my country, there are special universities, something, talented sportsmen and women. Rồi, ở đất nước của tôi thì sẽ có những cái trường đại học đặc biệt dành cho những người chơi thể thao. So what is the answer? Exactly, 4 talented sportsmen and women. Number 5, you need a large amount money if you want to travel around the world. A large amount of. Yes, you need a large amount of money if you want to travel around the world. Bạn cần một khoản tiền lớn để có thể du lịch vòng quanh thế giới. A large amount of something. Okay? Number 6, the house, the corner is for sale. Hoặc là the house, something, the corner of the street is for sale. Cái ngôi nhà mà nằm trong góc đường đang được giao bán. Đó. So what do we have here? Exactly, the house at the corner of the street is for sale. At the corner, mọi người nhớ, ở góc. Đó, ở một góc đường chẳng hạn, at the corner of the street. Alright, next, let's move on to exercise number 2. Ok, với bài tập này thì chúng ta sẽ cần phải quan sát cái bức tranh này và điền những cái giới từ phù hợp cho các câu được cho sẵn, sao cho nó make sense nhất và nó phù hợp với cái ngữ cảnh của bức tranh này nhất. People, 2 women and 2 men. Okay, so what preposition would you choose here? Exactly, in the picture there are 4 people. Trong cái bức hình này thì có 4 người, đúng không nào? Number 2, a man and a woman are sitting the table. Đó. Trong cái bức hình này thì như thế nào so với cái bàn này nhỉ?
Yes, great job. They are sitting at the table. Đúng không nào? Đang ngồi ở cái bàn này. At the table. Number 3, they are sitting chairs. So what is your answer? Perfect. They are sitting on chairs. Number 4, the drinks are on the table. Và những cốc nước của họ đang ở trên bàn, đúng không nào? The drinks are on the table. Alright, number 5, one woman is standing something the table and saying something. Rồi, người phụ nữ này thì đang đứng ở vị trí nào và đang nói một thứ gì đó. So what is your answer? Alright, great job. So standing in front of the table, có thể là đang đứng trước cái bàn này đúng không nào? Hoặc chúng ta cũng sẽ có một số các lựa chọn khác như là standing beside the table, right? Đứng bên cạnh cái bàn và đang nói một thứ gì đấy. One woman is standing in front of or beside the table and saying something. Okay, number 6, a man is barbecuing her. Đó, một người đàn ông đang nướng thịt ở đằng sau cô ấy hay là ở ngay cạnh cô ấy thì chúng ta sẽ điền được giới từ gì mọi người nhỉ? Exactly. So a man is barbecuing behind her or next to her. Cũng được, đúng không everyone? Now let's move on. Nào, nhiệm vụ của chúng ta sẽ là hoàn thành các câu sau đây sử dụng giới từ in hoặc on hoặc at. Sẽ lựa chọn ra một trong 3 cái giới từ này thôi mọi người nhé. Number 1, Jetty was born the 20th century. Jetty được sinh ra vào thế kỷ 20. Rồi, vậy thì cái mốc thời gian thế kỷ thì chúng ta sẽ sử dụng giới từ in the 20th century. Number 2, it is said that... Rồi, tiếp theo là về tháng thì chúng ta sẽ sử dụng giới từ gì mọi người nhỉ? Exactly, bloom in April or May. Rồi, những cái cây hoa quả này sẽ thường nở rộ vào tháng 4 hoặc tháng 5, đúng không nào? In April or May. Alright, number 3, Gettysburg took place July 1863. What is your answer? Exactly, in July 1863. Đó, vào tháng 7 năm 1863. Took place nghĩa là đã xảy ra nha. Number 4, I like to take a bath the morning, but my roommate likes to take a bath night. Alright, so which prepositions would you use for the first gap and the second gap? Exactly. I'd like to take a bath in the morning, but my roommate likes to take a bath at night. Đó, chúng ta chú ý phân biệt nhé. In the morning này, in the afternoon này, hay là in the evening, nhưng mà sẽ là at night. Okay? Alright, number 5, the president lives the White House, which is located 1600 Pennsylvania Avenue, Washington, D.C. Rồi, chúng ta hãy cùng nhìn vào từng vế câu một nhé. Tổng thống sống trong Nhà Trắng. Đó, thì chúng ta sẽ điền giới từ in, exactly. The president lives in the White House, which is located at 1600 Pennsylvania Avenue. Rồi, với các nhà located at 1600 Pennsylvania Avenue in Washington, D.C. Rồi, một thành phố thì chúng ta sẽ sử dụng in, đúng không nào? The president lives in the White House, which is located at 1600 Pennsylvania Avenue in Washington, D.C. All right, great job. Number 6, it is located Madison Avenue, New York City. Rồi, câu này thì hơi khác một xíu nên chúng ta hãy cẩn thận nhé. So it is located on Madison Avenue in New York City. Rồi, chúng ta hãy chú ý là nếu như mà chúng ta có một cái địa chỉ cụ thể bao gồm số nhà và đường phố thì chúng ta sẽ sử dụng giới từ nào thì sẽ sử dụng on nha. On Madison Avenue này, ở thành phố New York, in New York City. Alright, number 7, Mozart died Vienna 1791, the age of 35. Okay, so what are your answers? Alright, great job. Mozart died in Vienna in 1791 at the age of 35. Đó, ở thành phố Vienna này, vào năm 1791, ở độ tuổi 35. At the age of, ok? Nên chúng ta hãy chú ý rất là kỹ giúp Miss Mia về cái expression là at the age of, ok? Ở độ tuổi. Number 8, I saw several people I know. The meeting Saturday afternoon. Okay, so in, on, or at for number 8.
Exactly. I saw several people I know at the meeting on Saturday afternoon. Đó, tôi đã gặp một vài người mà tôi biết tại cái buổi họp vào chiều thứ bảy. Đó, at the meeting on Saturday afternoon. Number 9, leaves turn gold the autumn. Đó, lá thì ngả vàng vào mùa thu thì chúng ta sẽ có giới từ in the autumn. Number 10, most college volleyball games are played Saturdays. Rồi, on, right? Hầu hết những cái trận bóng chuyền ở đại học thường được chơi vào các ngày thứ bảy. Đó, most college volleyball games are played on Saturdays. What's going on, everybody? Today we are starting our Excel tutorial series. Now, there are so many things that you can do in Excel, so I don't know how long the series is going to be. It could be 15 or even 20 videos. But what I do know is that I'm going to be covering just about every single thing that I've used since I became a data analyst, and I want to show you how to do it. So it won't just be the more concrete things, like pivot tables, charts, VLOOKUPs, things like that. It'll also be some of the more nuanced things like how to deal with missing data or how to deal with dirty data and how to clean that up within Excel. And so those are things that you may not be able to do, if somebody wasn't showing you how to do it. And so that's what I'm going to try to help you, because I know that that is something that you will need to do or learn how to do in Excel. Now, before we get into it, I want to give a huge shout out to the sponsor of this Excel series, and that is Udemy. I took so many Excel courses on Udemy when I was first starting out as a data analyst. And there was this one course that I kept going back to over and over again, because as I got into it in my job, I realized that there were so many things that were in that course that I really needed to know, but I didn't realize I needed to know it. And so I'm going to put the links to those courses in the description in case you want to take those. Again, huge shout out to Udemy. Without further ado, let's jump onto my screen and get started with our very first Excel tutorial. All right, so I'm going to go ahead and get rid of myself. We are going to be looking at something absolutely pivotal in your data analytics career, and that is pivot tables. And I think that's really appropriate. It is probably one of the most commonly used things I think that data analysts use to convey information in Excel. It's super easy to group things together, to display information in a very easily understandable way.
especially for people who are not data analysts, right? I use this a lot for other managers or for higher ups who don't want to get into SQL or aren't super tech savvy in like Python or Tableau. They just want it in Excel. And so I use it all the time for that reason. And so we're going to be using this data set right here, bike store sales in Europe. I will include this link in the description. We're not going to look at the columns just yet. We're going to download it. I've already downloaded it a few times, but we are going to go to our downloads. We're going to open it up, and we're going to open up this sales right here and give it a second. All right, perfect. And so here's what it looks like, at least on my screen. I'm going to spread it out just a little bit. And really quickly, let's take a very quick glance at this. So we have a date, a day, a month, a year. So some date information. Then we have some customer age information. So how old was the customer? Again, this is bike sales. So what did what did they buy? And then we have some demographic information. So this is their age group. We have the gender, country, state, the product category, the subcategory, the actual product that was purchased. And then we have things like, how much these things cost, the quantity that was ordered. So we have order quantity, unit cost, unit price. Then we have the profit, cost, and revenue. All things that almost everything in here, we can in some way put into a pivot table. Now, I'm not going to looking at a lot of this revenue over here because I think it's pretty easy to show the value of a pivot table especially with currency or money. So what we're going to do to get started is we're going to go up to insert, and we're going to click on insert, and then we are going to click on pivot table. Now, really quick, there is a recommended pivot tables. And if you click on that, what will come up is some recommendations that Excel gives based on the data that you have. And it can kind of give you some ideas of what you can do with pivot tables. It's going to generate, but let's click on pivot table, and it's going to auto select basically everything. And that's fantastic. But if it doesn't come like that, I just erase that. If it doesn't come like that, you can click right here. You can click you can click Control, Shift, and then the right arrow, and then the down arrow. And that is going to select all of our data. And you have right here a new worksheet or an existing worksheet. We're going to create a new worksheet. Just tends to get too clogged up if we put it on the same worksheet that already has a lot of data in it. So right over here are pivot table fields, and these are all of our columns that we just looked at. And we're going to be able to select those and kind of drag and drop. Now, if you just took the Tableau tutorial series that I just finished doing last week, then this is going to be pretty familiar. You're going to start seeing a little bit of hopefully some patterns about how the data is kind of displayed. And so we have our filters down here. We have columns, rows, values. All of these things we will be using. I'll show you how to use today, as well as some additional things. And we're going to things with do that. Now the revenue is how much is actually being sold. So
Tặng thêm 4 lon, giá không đổi trong mỗi thùng Pepsi. 7 ắp, Mirinda, tết thêm vẹn tròn. What's going on, everybody? Welcome back to another video. Today we are starting our Tableau tutorial series. The rows, really. So what to do when we put label, you can click right here and you can get rid of the labels that you have and you can see them right. What's going on, everybody? Welcome back to another video. Today we're going to be starting our Power BI tutorial series. Now, I am super excited to start this series with you guys. We're going to be breaking this up in about 6 or 7 videos. I don't really like those super long applied steps. It says rename, like we were looking at, and the price. So the first thing that we need to do is import our Panda, those headers for the x-axis and the y-axis. And so right now, broken out into country and why, sheet name, we'll do the rows. All we'll say is pd.set_option. Now, what we need to do is we're going to change the rows. We're not going to change the columns, at least not on this one. So we'll say, quote, display.max.rows. Now, if we just run this, what's going on, everybody? Welcome back to another video. Today, we are back with another data price. Now, if I put 400, restart your to include down here. If you want to try it, I think it's super interesting around with. I enjoyed this. So with that being said, this is the project. In the next one, and I promise you, this one is probably going to get a lot more difficult. If you thought this one was easy, which I hope you do, then that means you're pretty good at Python. In the next web scraping project, and I hope to do many of these. I might do even all the ones that I put in that poll, but I started with the one that was the most popular. If you were able to get through this, I think that is fantastic. I think this is a solid project to create a data set. And so use this how you will. You can copy my code exactly. I don't have a problem with that. Again, I don't think this is beginner. There are some a little bit more advanced things, and I'm not even advanced, just like intermediate level things that you kind of learn as you get into it. And so I hope